Đây là một chiếc bút các bạn nhé. Nhưng thực tế không phải đây là một chiếc bút, mà đây nó là một chiếc camera. Và cái mục đích của chiếc camera này làm gì? Đó là thám hiểm các cái khu vực bí ẩn trên cơ thể con người. Ví dụ như sướng quá. Các bạn nhìn thấy không? Rất chi là rõ ràng, nhìn thẳng vào được trong màng nhĩ tai của chúng ta. Bình thường thì các camera bình thường như của điện thoại thì chắc chắn là sẽ không nhìn thấy như này. Nhưng mà với chiếc camera nhỏ gọn như này thì các bạn có thể nhìn thẳng được vào trong màng nhĩ. Tai thì cũng tương đối sạch, có một vài cái cọng bẩn. Và trên thị trường thì họ bán rất nhiều các cái loại camera nhỏ gọn như thế này. Vậy chúng ta nên mua loại nào và chúng ta cần lưu ý gì khi mà chúng ta mua cái loại camera này? Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Chúng ta hãy cùng bắt đầu video. Hiện trên thị trường bán rất nhiều các cái dòng camera loại nhỏ gọn dạng bút như thế này. Nhưng mà tại sao mình lại mua cái dòng camera này? Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Thì cái yếu tố đầu tiên mà mình mua cái camera này đó là cái độ bền của camera này. Cái camera này mình mua đến cái thời điểm hiện tại là năm 2022, đến bây giờ là buộc 4 năm rồi, vẫn dùng rất chi là ok các bạn nhé. Các bạn nhìn thấy này, theo thời gian này thì cái hộp của nó cũng đã bẩn rồi, đã có ố mốc rồi. Thì đấy là mình đã mua cũng tương đối lâu rồi. Thì cái yếu tố thứ hai mà mình mua cái camera này đó là cái thân vỏ của nó. Các bạn nhìn thấy đây, thân vỏ của nó hoàn toàn full kim loại các bạn nhé, hoàn toàn bằng kim loại hết. Ở phía trên là bằng nhôm, phía dưới là bằng inox này. Đấy là yếu tố thứ hai. Yếu tố thứ ba là nó cũng có tương đối đầy đủ phụ kiện. Thì cái đầu kết nối thì các bạn có thể kết nối vào máy tính thông qua cái jack USB này. USB này thì các bạn cũng có thể là chuyển sang cái micro USB bằng cách bẻ cái đầu ra thì nó sẽ chuyển thành cái đầu micro USB. Các bạn có thể là chuyển sang Type-C bằng cái phụ kiện người ta cho thêm. Đây, chuyển sang Type-C đây. Các bạn cắm nó vào là chúng ta đã chuyển nó sang Type-C. Như vậy là chúng ta có thể kết nối với nhiều máy tính, nhiều điện thoại khác nhau nhé. Chúng ta có thể kết nối cả vào điện thoại được. Rồi các phụ kiện cho thêm thì đây nó là cái hướng dẫn sử dụng rồi, nó không có gì. Thì ở đây nó có các cái phụ kiện ở đây. Thực ra thì các cái phụ kiện này là nó phục vụ cho mục đích đó là lấy giấy tai là chính thôi. Yếu tố thứ tư mà mình lựa chọn camera này thì các bạn thấy đây. Khi mà các cái camera bút ấy mà nó soi ở các cái ngóc ngách thì thường nó sẽ tối và bắt buộc là phải có đèn led. Thì các bạn nhìn thấy ở đầu này nó có các cái đèn led, cái mắt led li ti luôn, nhưng mà cực kỳ sáng nhá. Nó có tới tận 6 cái mắt led. Đấy, 6 mắt led rất chi là sáng nên là soi rất rõ luôn. Các bạn không lo về bị tối như lúc nãy các bạn xem ở đầu video đấy. Mình cho vào tai nó bịt kín rồi, nó tối om nhưng mà vẫn nhìn rất rõ. Thì đấy là cái yếu tố thứ tư. Và cái yếu tố thứ năm là chiếc camera này cho cái độ phân giải cũng tương đối. Đó là độ phân giải 1280 x 720. Mặc dù nó không phải là Full HD nhưng mà nó cũng nhìn rõ rồi. Yếu tố thứ 6 mà mình chọn lựa cái camera này mà nhiều bạn không để ý, và trước đấy là mình cũng không để ý, đó là kích thước của camera. Bởi vì sao? Khi mà các bạn mà soi ở những cái ngóc ngách, các cái hang thì chúng ta cố gắng chọn những cái camera mà nó càng nhỏ càng tốt. Trước đấy thì mình cũng có dùng một cái camera bút nhưng mà nó to quá, dẫn đến là khi mà chúng ta soi tai, mình soi tai ấy, nó không thể nhét được vào tai luôn. Tai người lớn còn không nhét được thì huống chi là tay trẻ con. Nhưng mà với chiếc camera này, cái đầu này, các bạn nhìn thấy cái đầu inox này, nó rất chi là nhỏ và nhét vừa lỗ tai luôn. Tai trẻ con cũng có thể nhét vừa nhá. Và cụ thể mình sẽ đo luôn cho các bạn này, xem là cái đầu nó bao nhiêu này. Đây, cái đường kính của cái đầu này thì các bạn nhìn thấy là khoảng 3,92, 3,93, coi như là dưới 4 mm các bạn nhé. Còn cái thân thì mình cũng không quan tâm lắm, nhưng mà mình đo luôn cho các bạn này. Đây, có 8,14 mm thôi. Thế thì cái đường kính của nó càng nhỏ gọn thì chúng ta sẽ soi được các cái chỗ nó nhỏ, thì nó cực kỳ đơn giản. Thì đó là 6 cái yếu tố mà mình quyết định mua cái dòng camera này. Và các cái tiêu chí đấy thì camera này nó đáp ứng được hết. Và cụ thể cái con này là của hãng Incam các bạn nhé. Đây, đằng sau đây, đằng sau vỏ hộp thì các bạn nhìn thấy đây, của hãng Incam, và model của nó là Incam 203. Thì các bạn nhìn thấy cái thông số của nó này, góc nhìn của nó là lên tới 70 độ này, và nó chống nước được luôn nhá, IP67 thì chống nước thoải mái. Các bạn có thể nhúng soi ở trong nước được, nhưng mà các bạn nên nhúng vào cái đầu inox này thôi, đừng nhúng ngập vào. Các bạn có thể nhúng ngập vào cũng được, nhưng mà mình khuyên các bạn là nên nhúng, không nên ngập cái đầu inox, bởi vì có thể là giữa tiếp giáp inox với nhôm ở đây nó làm nó không tốt thì nó có khả năng hở chẳng hạn. Rồi cái độ phân giải của nó cao nhất là 1280 x 720 này.
và nó có thể tương thích với các cái hệ điều hành Android và PC. Thì đây chính là em nó đây, các bạn nhìn thấy hoàn toàn full kim loại. Dây cũng khá mềm luôn. Đây, sau thời gian sử dụng thì nó có một cái nhược điểm là đầu dây này nó bị nứt, nó bị gãy, nên là mình đã phải bôi thêm cái keo nến vào để cho nó cố định chắc chắn, nhưng mà nó vẫn dùng tốt nhé. Camera ấy thì các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái dấu chấm này, thì cái mục đích dấu chấm này chính là nó định vị cái hình ảnh. Nếu mà dấu chấm nó hướng lên thì là hình ảnh nó sẽ đúng theo cái chiều mắt người nhìn, còn nó ngang như này thì nó ngang, còn trũi xuống thì là nó ngược hình ảnh. Thì các bạn hiểu được cái dấu chấm là nó định vị cái hình ảnh như thế để chúng ta có thể xoay làm sao cho nó hợp lý. Rồi, để sử dụng cái camera này thì các bạn sẽ cài cái phần mềm InCam nhá. Thì các bạn chỉ cần cứ kết nối vào thôi là nó sẽ tự động bật phần mềm lên này. Nếu không bật thì các bạn bật bằng tay là nó sẽ lên. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Kết nối cái là nó bật lên này. Và đây mặc định của nó thì nó để ở cái độ phân giải hơi thấp, các bạn vào cái chỗ HD này và các bạn chuyển ra cái độ phân giải nó cao. Đó, thì là đây là nó đang ở cái độ phân giải cao nhất. Thì các bạn nhìn thấy đây, đây là cái hình ảnh của chiếc camera. Đấy. Đây nhá, bây giờ mình sẽ cho cái chữ này. Đó, và mình sẽ soi này. Sẽ xoay cái đầu của cái dấu chấm này lên trên này thì nó sẽ đúng chiều chữ này, các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, nhìn nó, đây là đúng chiều chữ nhá. Nếu như mình xoay ngược lại cái đầu dấu chấm xuống thì cái chữ của nó sẽ bị ngược lại này. Các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, nên là cái dấu chấm là cái định vị cái hình ảnh lên hay xuống các bạn nhé. Đây, mình sẽ soi lại cái tai của mình cho các bạn xem. Đây chính là đang thám hiểm cái tai của mình. Cái này rất hữu ích để chăm sóc sức khỏe. Ví dụ như cho cả gia đình, con cái, các bạn có thể là soi rõ ràng xem là cái tai rồi các thứ bên trong con của mình nó có vật gì không. Nhưng mà các bạn cũng không nên là soi sâu quá nhé, sâu quá nó không may nó ảnh hưởng tới cái màng nhĩ. Nhưng mà mình soi như này là mình cũng đã nhìn rất rõ rồi, là mình biết được là tai của mình có dị vật hay là có các cái bẩn gì không. Soi tai, soi mũi, soi họng thì đều ok các bạn nhé. Nếu như bạn nào làm về điện tử ấy, thì chiếc camera này cực kỳ hữu ích luôn nhé. Nó sẽ giúp chúng ta nhìn rõ cái số con IC. Vì thông thường về điện tử ấy, cái số của IC ấy, nhiều khi nó rất nhỏ, li ti mà chúng ta không nhìn thấy. Nhưng mà chiếc camera này thì đây các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, nó phóng lên cho chúng ta nhìn cực kỳ ok luôn nhé. Rõ ràng số má chưa? Đấy, chúng ta điều chỉnh lên để làm sao cho nó rõ nét là chúng ta nhìn được rồi. Đây, mình sẽ soi sang cái con nhỏ này. Đây, con này là cái con rất chi là nhỏ này, nhưng mà các bạn sẽ nhìn thấy rõ số luôn nhá. Đấy, cái này là các bạn đã nhìn được số của nó rồi. Ông thợ nào mà mắt kém mà có cái này nữa thì quá tuyệt vời luôn rồi. Đây, còn những cái linh kiện bé tí này các bạn nhìn thấy chưa? Nó bé xíu này. Nhưng mà có cái này là cực kỳ tiện, vừa soi tai khám sức khỏe cho gia đình mà chúng ta cũng có thể là làm được việc của chúng ta rồi. Quá ngon luôn đúng không ạ? Ok, mình cũng vừa mới chia sẻ cho các bạn một chiếc camera mini dạng bút cực kỳ hữu ích trong cuộc sống của chúng ta. Hy vọng video vừa rồi sẽ giúp ích cho các bạn chọn lựa cho gia đình mình một chiếc camera ưng ý. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.